Vâng, chào mừng các bạn quay trở lại với channel của Virus. Tớ bỏ khá là lâu phần reaction rồi. Chúng ta sẽ ngày hôm nay tớ sẽ ngồi reaction một loạt luôn. Bài mới Minh Su, K-pop, vân vân mây mây. Let's go. XG Work up, XG Work up. Tớ nghe những yêu cầu từ comment cũng như là ngoài chat mà. Let's go. Tớ cho nhạc to to lên, hình như hơi nhỏ. Lạ luôn, sau đây anh em. Ok. Đi xem nào. Pop. Yeah. Here waiting, looking at him, trying to catch up, take it how you wanna take it. Woo! Left to place in panic, left to take another planet, left to make another statement. XG, baby, say the names right, spell it out so you can learn it. Cause metal ties when it's turning, cause metal fire when it's burning. Can tell we all made it work for us, made it but we had to work for it. Work. So perfect that it hurt, don't it? Surf on him. Right away. Cause we had the right away. Bye, flying past, then we fly away in the outer space. Drop top in a coupe, outside, I wanna hop up out of this plane. Look at my fit right now when I just walked out of cái beat ảo thật đấy. Từ khoan. Phụ đề tiếng Anh đi. What the fuck? Nghe lại cái bài này dị quá mọi người ạ. Nghe lại cái nào. Ảo quá. Màu ảo, MV ảo. Một cục bài ảo, sao rất ảo. Tát. Tiếng gì nhỉ? Ảo thật. Yeah. Here waiting, looking at him, trying to catch up, take it how you wanna take it. Left to place in panic, left to take another planet, left to make another statement. XG, baby, say the names right, spell it out so you can learn it. Cause metal ties when it's turning, cause metal fire when it's burning. Can tell we all made it work for us, made it but we had to work for it. Work. So perfect that it hurt, don't it? Surf on them. Right away. Cause we had the right away. Bye, flying past, then we fly away in the outer space. Drop top in a coupe, outside, I wanna hop up out of this plane. Look at my fit right now when I just walked out of my bed. Fix my makeup on the way. Bound to the next stop, bound for the grain, make him bow down to the ex. Oh. Hey. I'm more than ordinary, honorary, underestimated, leaving all you broke. I'm the judge and jury, I don't wanna hear it. I'm the one they fear and keep it on the low. This is automated, I'm the motivator. Told my haters, y'all more the merrier. Y'all my entertainment, fascinated. I'm just laughing cause it's so hilarious. Little girl with a big mouth, smoke hoop with a big house, yeah. Big watch on the wrist now, I just started that flow now, just now. Put a little more down for the bust down. Went on tour, went a bust into the bust down. Everything custom now. Friends rushing now, security had to push me out. 48 laws of power, little girl with a big motor on a kid though. Watch me rip though, watch me snap like Motorola flip phone. I don't wanna hit you this hard on an intro, bring that bounce like 6-4. Find me in Tokyo, rapping in a skirt. Are you catching my drift though? Woke up looking like this, so don't get under my skin. Woke up looking like this. Bốn người rapper hết à? Woke up looking like this, so don't get under my skin. Woke up looking like this. Life flex, go easy. Tag it up, graffiti. Drop a pin, add it, that's where I go. Rip the show and that's all I know. Y'all just built on superstitions. Watch me do everything, everywhere, all at once, all the time, all around the world. Woke up looking like this, so don't get under my skin. XGALX, and that's the name of the shit. Damn mother wolf, so don't make fun of my kids. We all family stand tall now, so don't talk down to my kid. Hey, welcome to the party, floating like it's Mardi Gras, yeah. You can call me Harvey, but I'm not your Barbie doll, yeah. Party high, loving Adam when we pass away. Black on black, our face all packed away. C to the LC, oh that's me, Lord have mercy. Young queen, better act like an honey. Young blow, but I'm built like an OG, yeah. Gotta lift weight for the bags, look at real fit for the mags. Animal wolf in the pack, so it's just wolf in the tag. Looking like this, so what? Don't get under my skin. Woke up looking like this. Woke up looking like this, so don't get under my skin. Woke up looking like this. Khó đó thật sự. Ui vãi cái đái luôn, thề chứ không người. Mê. Cuộc âm nhạc giờ nó khá là khó lý giải đấy. Tớ tin chắc là bài này nhiều người không nghe đâu. Khó nghe đấy. Lần tiên tớ thấy một cái bài mà không hook luôn. Không có melody mấy luôn.
gần như là 4 rap rồi. Tất cả 3 đành nó rap hết. Độc lạ, đúng như bạn nói, cái beat dã man thật. Tức là chúng ta thấy nhiều hình ảnh dị, không tả được. Thật sự là không tả được. 4 người rap rất là tốt. Tức là chúng ta chỉ nói là việc là lyrics thế nào, nghe flow thôi. Bạn quả cái mắt kiểu mắt một mí, xong nhỏ, xong cạo, vãi cả trường. Thế lúc cú này trông giống Tling ấy. Đấy, giống Tling nhỉ. Đến 95% là tiếng Anh. Đâm ra là tưởng như là phổ cập nó khá là lớn. Cảm ơn Linh, cảm ơn Quách nhé, cảm ơn mọi người đã tặng quà. Thực sự là lạ. Cái khó nhất ở trong cái việc này là gì mọi người biết không? Trên cương vị là một người đã từng làm nhạc gọi là producer ấy, thì thật mọi người viết này rất khó. Tức là để các bạn nghĩ ra để viết ra một cái bài này rất khó. Thực ra đây là một cái beat làm và các bạn rapper sẽ viết lên, hoặc có thể sẽ là người viết rap đè lên trước. Dị quá mọi người. Nghe dị. Nghe lạ một lần nữa nha. Lạ thật mọi người, lạ vãi trưởng luôn. Gần như tất cả vừa là rap hết. Cái vị lạ kiểu các vị thần macaron, các loại thần ngầu. Mọi người thấy cái hình ảnh không? Tai mèo nhưng mà là kiểu bóng bầu dục nhưng có lửa cháy ở trên ấy. Mắt lửa này. Ảo cực kỳ từ cái MV ấy. Ảo thực sự. Cái beat ảo nhỉ? Từng bài một cho mọi người. Yeah. Điệu nó phát âm hay. Work for it. Metaphor when it's burning. Can tell we all made it work for us. Made it but we had to work for it. Work so perfect that it hurt, don't it? Surf on them. Right away. Cause we had the right away. Bye, flying past, then we fly away in the outer space. Drop top in a coupe outside, so wanna hop up out of this plane. Fly away in the outer space. Drop top in a coupe outside, so wanna hop up out of this plane. Look at my fit right now when I just walked out of my bed. Fix my hair and fix my makeup on the way. Bound to the next stop, bound for the grain, make 'em bow down to the X. A little more than ordinary, honorary, underestimated. Đúng một đoạn melody rồi. À, thật sự là nghe đúng một đoạn là có melody không thì không có một cái đoạn nào ra điệu. Look at my fit right now when I just walked out of my bed. Fix my hair and fix my makeup on the way. Nhiều scene cắt tốt nha mà mình không bị chóng mặt ha. Trong khi đó thì các cái trang trí nhỏ khá là ok. Bound to the next stop, bound for the grain, make 'em. Ui. Fix my hair, fix my makeup on the way. Bound to the next stop, bound for the grain, make 'em bow down to the X. Câu là hay thực sự. Fix my makeup on the way. Bound to the next stop. Bound to the next stop, bound for the grain, make 'em bow down to the X. A little more than ordinary, honorary. Bound to the next stop, bound for the grain, make 'em bow down to the X. A little more than ordinary, honorary, underestimated, leaving all you broke. I'm the judge and jury, I don't wanna hear it. I'm the one they fear and keep it on the low. This is automated, I'm the motivator. Told my haters, y'all more the merrier. Y'all my entertainment, fascinated. I'm just laughing 'cause it's so hilarious. Little girl with a big mouth, smoke with a big house, yeah. Big watch on her wrist now, I just started that flow now, just now. Put a little more down for the bus down. Went on tour, went a bus into the bus down. Everything custom now. Friends rushing now, security had to push me out. 48 laws of power. Let her go with a big motor on a kid though. Watch me rip though, watch me snap like Motorola flip phone. I don't wanna hit you this hard on an intro. Bring that bounce like 6-4. Find me in Tokyo, rapping in a skirt. Are you catching my drift though? Hook up looking like this, so don't get under my skin. Hook up looking like this. Hook up looking like this, so don't get under my skin. Hook up looking like this. Life flex, go easy. Tag it up, graffiti. Drop a pin to add it. Có lẽ là cái đoạn này là đoạn mà flow của cái đoạn này là đoạn flow mà chúng ta dễ nghe nhất đấy. Ta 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 ta. Ở Việt Nam có lẽ vẫn chỉ nghe ballad thôi mọi người ạ. Khó mà kể cả có viết rap hay là viết gì nó vẫn hơi hướng pop hoặc rap hip hop vẫn là hoàn thành dễ nghe. Chứ thực sự là này khó nghe. Bao giờ mới làm producer mà nghĩ ra cái bài như này. Mình nghe phần một. Flex go easy, tag it up graffiti, drop a pin to add it, that's where I go. Rip the show and that's all I know, I'm super
superstitions watch me do everything everywhere all at once all the time all around the world woke up looking like this whoa. So don't get under my skin X-G-A-L-X and that's the name of the shit damn mother wolf so don't make fun of my kids we all family stand tall now so don't talk down on my kids hey welcome to the party floating like it's Mardi Gras yeah you can call me Bobby but I'm not your Barbie doll yeah party party ha loving Adam when we blast away black on black on black outfits all packed away the LC, oh that's me, Lord have mercy. Young queen better act like an honey. Young blow, but I'm built like an OG. Yeah. Gotta lift weight for the bags. Yes. Looking real fit for the mags. Yes. And I'm all wolf in the pack. Yes. So it's just wolf in the tag. Uh-huh. Woke up looking like this, so don't get under my skin. Woke up looking like this. Woke up looking like this, so don't get under my skin. Woke up looking like this. Trang phục kìa. Lòng mắt đằng sau đẹp thế. Wow. Ta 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 ta. Ảo thật. Đỉnh thực sự. Cảm ơn mọi người đã yêu cầu tổ chức sinh mạng World Cup của XG. Có thời gian làm thêm mọi người ạ. Hay thật mọi người ạ. Nhưng tôi nhắc lại, từ lần đầu tiên, nói chung là bố kịch dị quá. Nhưng mà vẫn có một cái gì được cuốn. Thứ nhất là chúng ta phân tích từng thứ một. Đầu tiên là cả bài đều phần lớn là đến 90% là rap. Cũng ít đoạn là có melody thôi. Mà trên melody đoạn đó thôi. Thì chúng ta sẽ rất là khó nghe. Nhưng thực tế thì họ thay đổi flow tốt đến mức mà vẫn chấp nhận được. Thật ra nghe hai lần không hề đau đầu. Tôi cứ lo nó bị đau đầu. Nhưng không hề bị đau đầu. Nghe rất là bê. Bố cục, hình ảnh, ánh sáng, trang phục, concept tuyệt vời. Woke up looking like this, so don't get under my skin. Woke up looking like this. Yeah. Oh. Wow, okay. Hay quá, hay quá. Nếu mọi người đã theo dõi production của Virus với XG, hy vọng là sẽ nghe được thêm những sản phẩm này của các bạn ấy nha. Hay quá, trẻ và giỏi quá, anh đã năm rồi. Đỉnh thực sự luôn đấy. Thề quả, bộ bài dị thì thôi, âm nhạc rồi thế nào mọi người.